Đêm khuya trong phòng ngủ có người hỏi, dì Tô sao vẫn chưa đến kiểm tra giường? 203 đột nhiên về dì chết rồi. Tôi ngạc nhiên khi thấy tin này. 203 trò đùa này không thích hợp phải không? 203 đừng sợ hãi vào nửa đêm. Tôi rụt rè, tôi đã thấy cô ấy khi tôi quay lại. Có bệnh, tòa nhà của chúng tôi, tất cả đều là sinh viên năm cuối sắp tốt nghiệp. Mặc dù có 5 tầng, nhưng thực ra chỉ có vài ký túc xá có người ở. Đơn vị thực tập tôi tìm rất gần trường. Luôn ở lại trường. Tôi luôn cảm thấy sống trong ký túc xá rất tốt. Chỗ ở giá rẻ, ở trường cũng an toàn. Nhưng đêm nay, tôi lại bị tin tức 203 làm cho có chút bối rối không thể giải thích được. Trong lời chỉ trích của mọi người, tôi vẫn không nhịn được hỏi một câu 203. Làm thế nào bạn có thể chơi trò đùa này vào nửa đêm? Có phải tâm trạng không tốt không? Không đùa. Nói xong cô ta gửi một bức ảnh trong nhóm. Chỉ thấy dì đang ngồi trên giường đơn của mình, đối mặt với cửa sổ, đầy máu, mắt mở to, nhìn thẳng vào người chụp ảnh. Xem xong ảnh, trái tim tôi bỗng nhiên đề cập đến cổ họng. Dì chết rồi à? Nhưng mà 203 tốt lành, tại sao lại muốn giết người? Tôi không phải là người duy nhất sợ hãi. Trong nháy mắt, mọi người đều không nói chuyện. Một lúc sau, 203 lại gửi tin nhắn trong nhóm. Vừa xem xong phim mà có chút sợ hãi, không thể không đùa với mọi người. Làm các bạn sợ, đừng bận tâm. Tôi cảm thấy hơi im lặng. Trò đùa này không vui đâu. Nhưng bức ảnh đó giải thích thế nào? Nghĩ một chút, tôi hỏi trong nhóm. Điều gì đã xảy ra với bức ảnh bạn vừa gửi? Bạn quên Halloween năm ngoái rồi à? Lúc đó cả trường làm hoạt động. Dì nội trú để tham gia lựa chọn ký túc xá xuất sắc cũng tham gia. Tôi chụp lúc đó. Cô ấy nói vậy, tôi nhớ ra rồi. Halloween năm ngoái, nhà trường có một sự kiện lớn. Hôm đó tôi cũng muốn tham gia. Vừa vặn gặp được bạn gái sinh nhật liền đi ra ngoài. Lúc đó chúng tôi ăn cơm xong lại đi hát. Đến khi kết thúc thì đã muộn rồi. Tôi đến nhà bạn gái, ngày hôm sau mới về. Tôi thở phào nhẹ nhõm, những người khác cũng bày tỏ sự bất mãn của họ trong nhóm. Bạn làm tôi sợ chết khiếp, lần sau đừng đùa như vậy nữa. Có vấn đề gì không? Nếu bạn sợ thì hãy làm chúng tôi sợ. Có đạo đức công cộng không? Hy vọng ký túc xá của bạn sẽ vào đường dây để khoan giường của bạn tối nay. 203 tôi không muốn tham gia vào cuộc cãi vã của họ. Mặc dù 203 trò đùa này của thật hơi quá đáng, nhưng mọi người đều là bạn học. Bình thường ngẩng đầu không thấy cúi đầu nhìn thấy. Tôi cũng không muốn làm cho mối quan hệ quá cứng đầu. Đột nhiên có người nói chuyện riêng với tôi. Đã không nói chuyện 201. Tôi nghi ngờ có chuyện thật sự xảy ra. Halloween năm ngoái, tôi đã chụp ảnh tự sướng với dì Tô. Tôi vừa gửi ảnh. Hôm đó cô ta không mặc bộ đồ này. Mở ảnh cô ấy gửi. Tôi chỉ cảm thấy trước mắt tối đen. Cô ấy nói đúng. Năm ngoái dì Tô không mặc bộ đồ ngủ đó. Trái tim tôi đột nhiên lại lơ lửng giữa không trung. Tôi vội vàng đi xem ảnh trong nhóm 203 vừa gửi, chuẩn bị xem kỹ hơn một chút để so sánh. Chỉ tiếc, sau khi mọi người trong nhóm mắng xong, cô ta nhanh chóng rút lui. Làm sao bây giờ? Muốn báo cảnh sát không? Nhưng bây giờ không có bằng chứng, 203 cũng nói chỉ là đùa thôi. Nếu báo cảnh sát, khi cảnh sát đến, họ phát hiện ra một báo động giả. Sau này gặp gỡ bạn học khó tránh khỏi lúng túng. Nếu không báo cảnh sát, nếu đó là sự thật thì sao? Nếu dì Tô thực sự bị 203 giết, bây giờ cửa ký túc xá lúc nửa đêm cũng bị khóa. Vậy phần còn lại của chúng tôi có thể là mục tiêu tiếp theo của hắn. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Câu hỏi 201, tư vấn viên của khóa các bạn có phải sống ở tầng 1 không? Nghe nói tháng trước vì ký túc xá của giáo viên đã đầy, bữa ăn của chúng tôi tạm thời chuyển vào một cố vấn phía nam của khoa báo chí. Tôi thường không gặp cô ấy nhiều. Vì vậy, trong một thời gian không nhớ, phòng của dì Tô ở tầng 1. Và trường tư vấn đó để không ảnh hưởng đến chúng tôi, cũng sắp xếp ở tầng 1. Cũng không biết bây giờ cô ta có chuyển đi không? Tôi nhắc nhở. 201 cũng nhớ ra rồi. Tôi hỏi cô ta ở tầng 1. Tôi bảo cô ấy đi xem 201. Nói xong tôi vội bổ sung một câu, trước tiên chờ một chút. Nếu 203 cũng ở tầng 1 thì sao? Nếu 203 giết xong người vẫn ở tầng 1 không đi, cố vấn đó bây giờ cũng rất nguy hiểm. Vẫn là cô thông minh. Tôi và 201 cùng nhau mòn mỏi chờ đợi. Cho đến 10 phút sau cô ta lại gửi tin nhắn. Hắn nên ở trong phòng. Tôi nghe thấy tiếng video ngắn trong phòng anh ta. Ngoài ra, cửa phòng của họ có chút vấn đề. Bình thường mở cửa to hơn. Nếu anh ta vừa bị nhiễm bệnh ở tầng 1, tôi nghĩ tôi có thể nghe thấy tiếng mở cửa.
Một lúc sau, năm 2011 đã gửi một bức ảnh đến đây. Tôi chợt nhận ra đây là ký túc xá của dì. Cô ấy đang nằm trên giường, đắp chăn. Trên mặt cũng không thấy vết máu. Tư vấn viên vừa xem qua rồi. Nói gì không sao. Bị sốt, cho nên hôm nay không lên. Dì bảo nhân viên tư vấn đợi lát nữa giúp cô ta kiểm tra giường. Thì ra là vậy. 201 nói xong lại gửi lại trong nhóm lớn. Dì bị bệnh rồi. Hãy để nhân viên tư vấn của bộ phận chúng tôi giúp kiểm tra giường. Cô ấy sẽ lên sau. Mọi người về ký túc xá đi. Bây giờ hẳn là không thành vấn đề rồi. Tôi cũng yên tâm rồi. Ngay sau đó có tiếng gõ cửa. Chào. Chị Trà, xin vui lòng mở cửa. Được rồi, giáo viên, chờ một chút. Tôi chạy ra cửa. Vừa chạm vào tay cầm cửa, đang chuẩn bị mở cửa, đột nhiên lại nhớ ra một chuyện. Trường chúng tôi kiểm tra giường, tất cả đều yêu cầu giáo viên nam và nữ phải làm việc cùng nhau. Đôi khi cô giáo có việc. Sau đó, giáo viên nam sẽ giảm số lượng người qua cửa. Chúng tôi không cần mở cửa. Tôi nhớ người hướng dẫn ở tầng dưới. Đến trường cũng nhiều năm rồi. Theo lý thuyết, cô ta nên biết quy tắc này. Nghĩ một chút, tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho 201. Cố vấn của bạn vừa vào ký túc xá của bạn phải không? Chờ gần 1 phút. 201 đều không trả lời tôi. Khi tôi kết nối làm việc với cô ấy trước đây, hầu như tin tức của cô ấy đều là trả lời trong vài giây. Ngay cả trong lớp cũng không ngoại lệ. Nhưng bây giờ đã qua lâu như vậy rồi mà không có động tĩnh gì. Tôi đang lo lắng. Tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này âm thanh nhanh hơn trước rất nhiều. Dường như người chờ ở cửa đã có chút không kiên nhẫn. Bạn học của 402. Ngủ chưa? Xin vui lòng mở cửa. Đêm nay thật sự có chút kỳ lạ. Mở hay không mở? Vô thức. Trên đầu tôi đã có một lớp mồ hôi lạnh. Đang suy nghĩ. Cửa đã động rồi. Ký túc xá của chúng tôi tương đối cũ. Mặc dù tôi đã sơn cửa, nhưng nếu đẩy mạnh bên ngoài, sẽ có một đường may tương đối lớn. Hắn đang làm gì vậy? Giường của tôi hướng ra cửa. Nếu như bên ngoài có người từ phía nam khâu nhìn vào bên trong, trực tiếp có thể nhìn thấy tôi và giường của tôi. Gần như vô thức, tôi nhanh chóng trốn vào giường đối diện. Vừa ngồi xong thì thấy cửa bị kéo ra một khe, rồi một khuôn mặt dán vào khe cửa. Sau đó hắn cố gắng điều chỉnh phương hướng. Ánh mắt lạnh như băng đang nhìn về phía ký túc xá, dường như đang tìm kiếm thứ gì đó. Hắn đang tìm gì vậy? Tôi lo lắng kiểm soát bản thân không phát ra âm thanh. Ở một góc mà hắn không nhìn thấy, không thấy bóng tôi. Hắn lại tiếp tục gõ cửa. Bạn học, mở cửa đi. Giọng anh ấy rất nhẹ nhàng, nghe như một giáo viên bình thường. Nhưng hành sáu của hắn và đôi mắt đó khiến tôi sợ hãi. Bộ não của tôi chuyển động rất nhanh. Nghĩ rồi, cuối cùng cũng tìm được một lý do khiến chân giáo viên. Tôi bị chuột rút ở chân trong nhà vệ sinh, giờ không cử động được. Khuôn mặt trong khe cửa lùi lại một chút. Vậy tôi sẽ lên lầu, lát nữa lại xuống, chờ cho đến khi tiếng bước chân đi xa. Tôi vội vã vào nhà vệ sinh, sau đó khóa cửa lại. Nhà vệ sinh có đèn ngủ, nhưng độ sáng bình thường. Bây giờ tình huống này tôi cũng không dám mở. Sau đó tôi bắt đầu gọi giọng nói cho 201. Nghĩ nửa ngày cũng không ai trả lời. Trái tim tôi trùng xuống, có thật là xảy ra chuyện không? Tôi sẽ gọi cảnh sát. Vừa nhấn phím, đột nhiên 201 tin nhắn lại vào. Hắn cũng đi. 203 nói không có gì bất thường. Tôi vừa đi tắm, không xem điện thoại. Sau khi suy nghĩ, tôi vẫn quyết định gọi giọng nói với anh ấy, như vậy mới yên tâm viết. Vừa chuẩn bị đánh, đột nhiên tôi bị kéo vào một nhóm mới. Tôi thấy trong nhóm có 303. Tôi 501 và 502. Vào nhóm, tôi thấy 303 gửi một tin nhắn, cẩn thận 201. Trái tim tôi thắt chặt, hỏi tại sao? 303 khi tôi xuống lấy hàng, thấy cô ta đi vào với một người đàn ông. Người đàn ông 303 tiếp tục gửi đi, tôi nhớ cô ta có bạn trai, là một tên côn đồ ngoài trường. Tôi nghi ngờ người vừa kiểm tra phòng ngủ không phải là nhân viên tư vấn, là bạn trai cô ấy. Không, tôi không thể không hít một ngụm khí lạnh. Thật không thể tin được. Để bạn trai kiểm tra giường. Lý do thì sao? Tôi hỏi anh ta, bạn có chắc không? Vừa rồi nhân viên hướng dẫn có vào ký túc xá của bạn không? Tôi không dám mở cửa. Xem ra hắn cũng giống tôi, nhận thấy có gì đó không ổn. Cách chúng ta nói chuyện, tôi thấy 501 và 502 vẫn không có động tĩnh. Tôi không biết họ đang làm gì. Xem điện thoại không? Vì vậy, tôi không thể không nhắc nhở 501 502. Cố vấn cẩn thận.
Đừng mở cửa cho anh ta, lời tôi nói. Có một tiếng hét từ trên lầu. Đêm khuya trong phòng ngủ có người hỏi dì Tô. Sao vẫn chưa đến kiểm tra giường? 203 đột nhiên về dì chết rồi. Tôi nhìn thấy tin nhắn này tôi giật mình. 203 trò đùa này không thích hợp phải không? 203 đừng sợ hãi vào nửa đêm. Tôi rụt rè, tôi đã thấy cô ấy khi tôi quay lại. Có bệnh, tòa nhà của chúng tôi, tất cả đều là sinh viên năm cuối sắp tốt nghiệp. Mặc dù có 5 tầng, nhưng thực ra chỉ có vài ký túc xá có người ở. Đơn vị thực tập tôi tìm rất gần trường. Luôn ở lại trường. Tôi luôn cảm thấy sống trong ký túc xá rất tốt. Chỗ ở giá rẻ, ở trường cũng an toàn. Nhưng đêm nay, tôi lại bị tin tức 203 làm cho có chút bối rối không thể giải thích được. Trong lời chỉ trích của mọi người, tôi vẫn không nhịn được hỏi một câu 203. Làm thế nào bạn có thể chơi trò đùa này vào nửa đêm? Có phải tâm trạng không tốt không? Không đùa. Thật sự thay đổi rồi. Anh ấy đã gửi một bức ảnh trong nhóm. Chỉ thấy dì đang ngồi trên giường đơn của mình, đối mặt với cửa sổ, đầy máu, mắt mở to, nhìn thẳng vào người chụp ảnh. Xem xong ảnh, trái tim tôi bỗng nhiên đề cập đến cổ họng. Dì chết rồi à? Nhưng mà 203 hắn tốt lành, tại sao lại muốn giết người? Tôi không phải là người duy nhất sợ hãi. Một khoảnh khắc, mọi người không nói chuyện. 203 lại gửi tin nhắn trong nhóm. Vừa xem xong phim mà có chút sợ hãi, không thể không đùa với mọi người. Làm các bạn sợ, đừng bận tâm. Tôi cảm thấy hơi im lặng. Trò đùa này không vui đâu. Nhưng bức ảnh đó giải thích thế nào? Nghĩ một chút, tôi hỏi trong nhóm. Điều gì đã xảy ra với bức ảnh bạn vừa gửi? Bạn quên Halloween năm ngoái rồi à? Lúc đó cả trường làm hoạt động. Dì nội trú để tham gia lựa chọn ký túc xá xuất sắc cũng tham gia. Tôi chụp lúc đó. Anh ấy nói vậy, tôi nhớ ra rồi. Halloween năm ngoái, nhà trường có một sự kiện lớn. Hôm đó tôi cũng muốn tham gia. Vừa vặn gặp được bạn gái sinh nhật liền đi ra ngoài. Lúc đó chúng tôi ăn cơm xong lại đi hát. Đến khi kết thúc thì đã muộn rồi. Tôi đến nhà bạn gái, ngày hôm sau mới về. Tôi thở phào nhẹ nhõm, những người khác cũng bày tỏ sự bất mãn của họ trong nhóm, làm tôi sợ chết khiếp. Lần sau đừng đùa như vậy nữa. Có vấn đề gì không? Nếu bạn sợ thì hãy làm chúng tôi sợ. Có đạo đức công cộng không? Hy vọng ký túc xá của bạn sẽ vào đường dây để khoan giường của bạn tối nay. 203 tôi không muốn tham gia vào cuộc cãi vã của họ. Mặc dù 203 trò đùa này của thật hơi quá đáng, nhưng mọi người đều là bạn học. Bình thường ngẩng đầu không thấy cúi đầu nhìn thấy. Tôi cũng không muốn làm cho mối quan hệ quá cứng đầu. Đột nhiên có người nói chuyện riêng với tôi. Đã không nói chuyện 201. Tôi nghi ngờ có chuyện thật sự xảy ra. Halloween năm ngoái, tôi đã chụp ảnh tự sướng với dì Tô. Tôi vừa xem ảnh. Hôm đó cô ta không mặc bộ đồ này. Mở ảnh cô ấy gửi. Tôi chỉ cảm thấy trước mắt tối đen. Cô ấy nói đúng. Năm ngoái dì Tô không mặc bộ đồ ngủ đó. Trái tim tôi đột nhiên lại lơ lửng giữa không trung. Tôi vội vàng đi xem ảnh trong nhóm 203 vừa gửi, chuẩn bị xem kỹ hơn một chút để so sánh. Chỉ tiếc là trong nhóm người mắng xong, sau đó cô ta nhanh chóng rút lui. Làm sao bây giờ? Muốn báo cảnh sát không? Nhưng bây giờ không có bằng chứng. 203 cũng nói chỉ là đùa thôi. Nếu báo cảnh sát, khi cảnh sát đến, họ phát hiện ra một báo động giả. Sau này gặp gỡ bạn học khó tránh khỏi lúng túng. Nếu không báo cảnh sát thì sao? Nếu dì Tô thực sự bị 203 giết, bây giờ cửa ký túc xá lúc nửa đêm cũng bị khóa. Vậy phần còn lại của chúng tôi có thể là mục tiêu tiếp theo của hắn. Nghĩ đi nghĩ lại, tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Câu hỏi 201, tư vấn viên của khóa các bạn có phải sống ở tầng 1 không? Nghe nói tháng trước vì ký túc xá của giáo viên đã đầy, tòa nhà của chúng tôi tạm đó và ở một phòng báo chí nam cố vấn. Tôi thường không gặp anh ấy nhiều. Vì vậy, trong một thời gian không nhớ, phòng của dì Tô ở tầng 1. Và trường tư vấn đó để không ảnh hưởng đến chúng tôi cũng sắp xếp ở tầng 1. Cũng không biết bây giờ cô ta có chuyển đi không? Tôi nhắc nhở. 201 cũng nhớ ra rồi. Tôi hỏi, hắn ở tầng 1. Tôi bảo cô ấy đi xem 201. Nói xong tôi vội bổ sung một câu, trước tiên chờ một chút. Nếu 203 cũng ở tầng 1 thì sao? Nếu 203 giết xong người vẫn ở tầng 1 không đi? Cố vấn đó bây giờ cũng rất nguy hiểm. Vẫn là cô thông minh. Tôi và 201 cùng nhau mòn mỏi chờ đợi. Cho đến 10 phút sau cô ta lại gửi tin nhắn. Hắn nên ở trong phòng. Tôi nghe thấy tiếng video ngắn trong phòng cô ta. Ngoài ra, cửa phòng của họ có chút vấn đề.
bình thường mở cửa to hơn. Nếu anh ta vừa lên tầng 1, tôi nghĩ tôi có thể nghe thấy tiếng mở cửa. Một lúc sau, năm 2011 đã gửi một bức ảnh đến đây. Tôi chợt nhận ra đây là ký túc xá của dì. Tin tôi đọc rất nhanh. 501.502 các bạn có sao không? Có chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? 402 tại sao bạn hỏi vậy? Xem ra khoảng cách quá xa, hắn không nghe thấy tiếng hét. Tôi định nói tiếp. 501 trả lời rồi. Tôi đang xem phim kinh dị. 502 đi với tôi đúng không? Chúng ta ở bên nhau, vừa rồi không xem điện thoại. Nhân viên tư vấn đã kiểm tra xong rồi, xin vui lòng. Sao xuống. Lại là phim kinh dị? Tốt lắm. Tối nay sao ai cũng xem phim kinh dị? Tôi đang nghĩ. 303 đã nói chuyện riêng với tôi rồi, tại sao bạn vừa hỏi như vậy? Tôi nghi ngờ có chuyện xảy ra với họ. Tôi vừa nghe thấy tiếng hét. Bạn nhanh chóng đến chỗ tôi. Ký túc xá của chúng tôi có 2 ổ khóa. Nếu có chuyện gì xảy ra với 501 và 502, bất kể nhân viên tư vấn bên ngoài là thật hay giả, tôi đang gặp nguy hiểm. Tôi đang lo lắng. 303 lại tiếp tục thúc giục tôi nhanh lên. Tôi vừa gọi cảnh sát rồi. Bạn đến với tôi. Chúng ta cùng nhau chờ cảnh sát đến. Bây giờ thực sự không có cách nào khác. Tôi cắn răng, cầm điện thoại lên liền chuẩn bị xông ra cửa. Không đi nữa, đợi đến khi người đó điên cuồng xuống, lời giải thích tiếp theo sẽ đến lượt tôi. Tôi đang chuẩn bị ra ngoài, chờ điện thoại lại có tin tức mới. Là 201 gửi đến, đừng tin 303. Có một người đàn ông trong ký túc xá của cô ta. Ai hiểu được, bây giờ tôi thật sự sắp phát điên rồi. Cả tòa nhà chỉ có mấy người. Dì tôi bị sốt không liên lạc được. 203 người nói câu trả lời của mình. 303 để tôi không tin 201. 201 khiến tôi không tin vào 501 và 502 trên tầng 3035. Có lẽ đã chết rồi. Tôi phải tin ai đây? Không đợi tôi nói, 201 lại gửi tin nhắn mới. Bạn trai của 303 là một tên côn đồ. Anh ấy đang ở phòng 303. Đừng đi. Nói xong anh ta gửi cho tôi một bức ảnh. Địa điểm là ở sảnh tầng 1 của ký túc xá. Nhân vật chính trong ảnh chính là 303. Bên cạnh hắn có một người đàn ông. Nhìn hướng của hai người, đúng là hướng cầu thang lên lầu. Sau khi tôi xem xong, 201 lại gửi tin nhắn. Tôi không nói dối cô. Cô xem thời gian ở góc trên bên phải của ảnh. Tôi không để ý. Bây giờ nghe cô ấy nói sau, nhìn thấy rõ ràng là hôm nay. Tôi đang nghĩ đến người đàn ông vừa rồi. Nếu hắn không phải là cố vấn, chẳng lẽ anh ta là bạn trai mà 303 mang đến đây? Nếu vậy, 303 có thể là đồng phạm của hắn. Hắn bảo tôi đến ký túc xá của hắn chỉ để lừa tôi ra ngoài. Tôi đã nghĩ một lúc. Hay là gửi tin nhắn rồi, còn bạn thì sao? Bạn vẫn là 201 chứ? Câu này gửi xong rồi, bên kia không trả lời. Và tôi không dám ngần ngại nữa. Gọi cảnh sát ngay. Tôi đang ở khuôn viên cũ của Đại học Khoa học và Công nghệ Đông Nam. Ký túc xá số 4. Bây giờ có một kẻ điên ngoài kia. Không, có thể là 2. Làm ơn nhanh lên. Nếu 303 là kẻ giết người, vậy anh ta nói đã báo cảnh sát rồi. Không đáng tin. Người trả lời điện thoại là một cô gái dịu dàng. Anh ấy liên tục trấn an tôi, nói lập tức sắp xếp cảnh sát đi qua. Hãy để tôi tìm một nơi để trốn trước, bảo vệ bản thân trước. Tôi bình tĩnh lại một chút, phân tích lại tình hình trước mắt. Bây giờ có vẻ 201 không đáng tin, bởi vì nhân viên tư vấn kiểm tra cảnh sát bên ngoài chính là hắn gọi lên. Hoặc có thể đó không phải là cố vấn thực sự. 303 cũng không đáng tin, chúng ta chưa từng quen nhau. Và các cố vấn bên ngoài thậm chí còn không đáng tin cậy hơn. Vậy xem nào. Tôi chỉ có thể tin vào chính mình. Tôi không thể đến 303. Bây giờ đối với tôi, ký túc xá là nơi an toàn nhất. Nghĩ đến đây, tôi đang bận dọn tất cả ghế đầu và bàn trong ký túc xá. Tất cả đều kéo đến cửa, chặn cửa lại. Sau đó tôi lại tìm một con dao hoa của cầm trong tay. Làm xong việc này, tôi nhìn chằm chằm vào cửa. Bầu không khí cũng không dám ra. Lại một lúc nữa, bên ngoài lại có tiếng bước chân. Sau đó lại có người gõ cửa. Bạn học. Tầng 5 kiểm tra xong rồi, làm ơn mở cửa đi. Ý nghĩ về 501 và 502 có thể đã bị anh ta bỏ rơi. Tôi run lên. Giáo viên không cần mở cửa nữa. Tôi là người duy nhất trong ký túc xá của chúng tôi. Ông cũng nghe thấy giọng tôi. Giờ tôi đã an toàn. Có lẽ sự căng thẳng của tôi quá rõ ràng. Người đàn ông ngoài cửa cười một chút. Sao không dùng? 501 và 502 cũng nói không cần kiểm tra kết quả. Cô đoán sợ đến tê ra đầu. Chỉ có thể làm theo lời anh ta hỏi có chuyện gì vậy. Không có cách nào. Nếu họ không nghe lời, không chịu mở cửa, tôi đành phải tự mình mở cửa vào. Hắn khẽ thở dài.
Lời vừa rơi xuống là một tiếng động lớn. Hình như có cái gì đó đang đập cửa. Trong khi đó, ghế đầu tôi chặn cửa. Cũng bởi vì bên ngoài rung động và trượt xuống đất. Trong nháy mắt tôi toàn thân lạnh lẽo. Hắn đang làm gì vậy? Không biết lấy đâu ra dũng khí, tôi không thể không lấy hết can đảm, cẩn thận xuyên qua khe cửa, đi gặp người đàn ông bên ngoài. Hắn mặc đồ toàn màu đen. Ở hành lang tối quá, tôi không nhìn rõ mặt hắn. Chỉ thấy hắn đang cúi đầu, cầm một cái rìu trong tay đập mạnh cửa. Sau đó mở cửa ra,